chào mừng các bạn đã quay trở lại với điểm tin cùng với cá coi. Việc Binance công bố đầu tư 100 triệu euro vào Pháp và việc hợp tác với vườn ươm khởi nghiệp Station F có trụ sở tại Paris trong phạm vi mở rộng tầm ảnh hưởng tại châu Âu. Một thông tin khác đấy là NFT Jack Dorsey First Tweet được bán với giá 48 triệu USD. Đó là một cái NFT về bài tweet đầu tiên của founder Twitter Jack Dorsey. Ban đầu chỉ có giá dưới 280 USD thôi, và có một doanh nhân Iran, Sina Estavi, đã mua nó với giá 2,9 triệu USD vào năm ngoái. Và vào ngày 7 tháng 3 thì anh ta đã list lại cái NFT này với giá 48 triệu USD. Anh ta cam kết sẽ dùng 50% số tiền thu được làm mục đích từ thiện. Vào ngày 13 tháng 4, core developer của Ethereum Tim Baiko đã xác nhận trong một tweet rằng bản Ethereum Merge sẽ có thể ra mắt muộn hơn dự kiến, thay vì vào tháng 6. Baiko cho biết quá trình chuyển đổi của mạng sang Proof of Stake có khả năng sẽ phải hoàn tất trong vài tháng tới. Việc chuyển sang Proof of Stake sẽ cắt giảm đến 99% chi phí năng lượng và giúp Ethereum mở rộng quy mô dễ dàng hơn. Tuy nhiên, việc xây dựng cơ chế đồng thuận mới cho Ethereum khá là phức tạp với hàng tỷ đô đầu tư, cho nên dù có một chút sai sót nhỏ cũng có thể gây ra thảm họa lớn cho cả một hệ sinh thái. Cùng ngày thì Meta đã ra thông báo sẽ cắt giảm 50% doanh số bán tài sản ảo ở trên Metaverse, bao gồm phí nền tảng phần cứng 30% thông qua Meta Quest Store. Trên hết, Horizon World sẽ tính phí 17,5%. Ở những nơi khác thì ở trên OpenSea họ tính phí 2,5% và Blockfree chỉ tính 2% thôi. Trước đó thì CEO Mark Zuckerberg đã chỉ trích Apple thà thu phí 30% cho các developer khi mua hàng trong những ứng dụng của Apple Store. Thì hiện nay phí bán tài sản ảo của Meta cao hơn rất nhiều so với Apple Store. Ngày 15 tháng 4 thì Amazon đã để ngỏ khả năng bán NFT trên sàn thương mại điện tử. CEO của Amazon là Andy Jassy cho rằng tiền điện tử sẽ trở nên vĩ đại hơn và Amazon sẽ sẵn sàng bán NFT ở trên nền tảng này. Ngoài Amazon thì eBay vào tháng 5 đã bắt đầu cho bán NFT ở trên nền tảng của mình rồi. Amazon hiện tại đang tuyển dụng những job liên quan đến blockchain cho team Amazon Web Services. Ngày 15 tháng 4, CEO của Ripple đã thảo luận về vụ kiện đang diễn ra giữa Ủy ban Chứng khoán và Giao dịch SEC. Ông phát biểu rằng sẽ rất là khó để chứng minh rằng Ripple đã bán chứng khoán chưa đăng ký, đặc biệt là do sự thiếu rõ ràng về quy định. Cụ thể là năm 2020 thì SEC đã đâm đơn kiện Ripple cáo buộc công ty cung cấp chứng khoán bất hợp pháp thông qua việc bán XRP. Còn Ripple thì khẳng định rằng XRP nên được đối xử như một loại tiền điện tử, chứ không phải là một dịch vụ chứng khoán. Thẩm phán Sarah Edburn đã từ chối việc cấm vận của SEC. Quan điểm của giám đốc SEC William Hinman cho biết rằng Bitcoin và Ethereum không phải là chứng khoán, nhưng lại không có cùng quan điểm đối với đồng XRP. Điều này cho thấy sự mâu thuẫn trong cách SEC đối xử với Ripple so với những cái điện tử khác. CEO của Ripple cho biết kết quả của vụ kiện này có thể ảnh hưởng tới bối cảnh tiền điện tử tại Mỹ. Vào ngày 8 tháng 4, Tesla, Block và Blockstream hợp tác để khai thác Bitcoin từ năng lượng mặt trời ở Texas. Blockstream và Block của Jack Dorsey, hay trước được biết với cái tên là Square, đang động thổ khai thác mỏ Bitcoin chạy bằng năng lượng mặt trời, sử dụng công nghệ lưu trữ và năng lượng mặt trời từ Tesla. Nếu dự án chứng minh được lợi nhuận trong giai đoạn thử nghiệm, các công ty liên quan sẽ bổ sung năng lượng gió như một nguồn năng lượng khác để cung cấp năng lượng khai thác và mở rộng quy mô toàn bộ dự án. Điều này sẽ giảm chi phí tổng thể và giúp chống lại tác động của năng lượng mặt trời trong thời gian ngừng hoạt động. Vào ngày 19 tháng 4 thì chính phủ Hoa Kỳ đã cảnh báo về các cuộc tấn công crypto từ Triều Tiên. Chính phủ đã cảnh báo về mối đe dọa liên quan đến các thủ đoạn trộm cắp tiền điện tử của một nhóm đối tượng do nhà nước Triều Tiên bảo trợ, ít nhất là kể từ năm 2020. Cảnh báo cho rằng nhóm này đang bị theo dõi bởi toàn ngành an ninh mạng và thường mang nhiều tên khác nhau. Trong đó các bí danh được biết đến là Lazarus Group, APT38, Blue Nerve và Stardust Solima. Theo CSA, các công ty cá nhân nên vá tất cả các hệ thống ưu tiên các lỗ hổng từng bị khai thác, dạy người dùng nhận biết, báo cáo lừa đảo và sử dụng xác thực đa yếu tố để tự bảo vệ tài sản của bản thân mình. Vào ngày 18 tháng 4 thì sàn giao dịch tiền điện tử của Canada Coinberry sẽ được Wonderfy Technologies mua lại với mức chi phí báo cáo vào khoảng 30 triệu đô la Mỹ trong một thỏa thuận own share. Thông báo này được thỏa thuận sau khi Wonderfy mua lại Bybit, sàn giao dịch tiền điện tử khác của Canada.
vào tháng 1. WonderFi thông báo việc mua lại Bybit và Coinbase có mục đích thống nhất các nền tảng giao dịch tiền điện tử của Canada. Kevin O'Leary cho biết quyền truy cập vào tiền điện tử là quan trọng và WonderFi khẳng định mình là công ty hàng đầu của Canada. Điểm dừng tiếp theo sẽ là toàn thế giới. Vào ngày 19 tháng 4, Moonbirds, dự án của Kevin Rose, ra mắt Ethereum NFT và thu về 280 triệu USD trong 2 ngày. Đã ra mắt với giá 2,5 Ethereum, trong khi mức giá sàn hiện tại ở thời điểm quay clip này là 36 Ethereum. Thành công của dự án thì có thể nói đến từ người sáng lập Kevin Rose, hiện đang là đối tác của True Ventures. Danh tiếng của Kevin là như một doanh nhân Internet từ thuở sơ khai. Cùng sự góp mặt của anh thời điểm hiện tại và ở nhiều công ty trong lĩnh vực tiền điện tử NFT đã khiến nhiều người đặt cược vào dự án này. Vào ngày 8 tháng 4 thì giao thức NEAR chuẩn bị ra mắt stablecoin có tên USN. The Block cho biết những tin đồn xung quanh stablecoin USN lần đầu tiên xuất hiện khi Zora Cole, người sáng lập ra Zorac Capital, tuyên bố trong một bài đăng trên Substack rằng NEAR Protocol đang tung ra một stablecoin cung cấp 20% lợi nhuận. Slush trên Twitter cũng nhận thấy rằng một phiên bản testnet của Rev Finance, sàn giao dịch phi tập trung lớn thứ 2 ở trên NEAR, đã nhá hàng ít nhiều dấu hiệu của stablecoin. Giao diện người dùng ở trên testnet của Rev Finance hiển thị USN trong phần Stable Swap và các stablecoin phổ biến khác như USDC, USDT và DAI. Điều này ngụ ý rằng stablecoin đang được thử nghiệm. Thông tin thêm là NEAR Protocol đã huy động 350 triệu USD trong vòng tài trợ do Tiger Global dẫn đầu, với sự tham gia của Republic Capital, Hash, FTX Ventures, Dragonfly Capital và những nhà đầu tư khác. Thông tin tiếp theo đó là đồng ApeCoin tăng trưởng rất là mạnh và fan của Bored Ape thì đang ngóng chờ Oversize ra mắt. Đồng Ape đã tăng gần 58% trong 2 ngày qua, từ 10,9 USD lên đến 17,2 USD. Đây dường như là hệ quả từ tin đồn Yuga Labs, công ty đứng sau bộ sưu tập NFT Bored Ape Yacht Club, sẽ sử dụng Ape là đơn vị tiền tệ để bán đất ảo trong dự án Metaverse sắp tới có tên Otherside. Có tin đồn rằng Otherside sẽ mở bán các lô đất của họ theo hình thức đấu giá Dutch và mở thầu ở mức 600 Ape. Tin vui này diễn ra khi Bored Ape, ngôi sao đột phá của ngành crypto năm 2021, tiếp tục giữ ngôi vương trên thị trường NFT. Giá sàn hiện tại của một con Bored Ape là 119 Ethereum, trị giá vào khoảng 370.000 USD, gần gấp đôi so với bộ sưu tập hàng đầu trước đó, đấy là CryptoPunk. Vào tháng 3 thì Bored Ape đã củng cố sự thống trị của mình bằng các nhân vật PixelPunk khi mua lại quyền sở hữu trí tuệ của bộ sưu tập từ Lava Labs với số tiền không được tiết lộ. Mặc dù chưa có thông tin cụ thể nhưng đồng ApeCoin đã tăng trưởng một cách đáng kể. Một thông tin khác liên quan đến Zenon đó là Hyperspace Accelerator Z hướng tới trở thành DAO của các DAO. Sứ mệnh của Network Momentum là tăng cường tự do kinh tế trên thế giới thông qua nền kinh tế đồng tiền kép Zenon QSR. Để đạt được điều này thì phải phát triển một cơ sở hạ tầng chung, minh bạch, an toàn và không mất phí. Và trên hết là phải mang lại lợi ích cho những người tham gia. Trong bối cảnh phi tập trung hiện tại, hầu hết các dự án blockchain đều phát triển hệ sinh thái biệt lập mà không giải quyết vấn đề của các mạng hoặc cộng đồng khác. Từ đó thì thiếu kết nối, khả năng truy cập và khả năng mở rộng. Và Zenon có sứ mệnh thay đổi tình trạng này. Đó là phi tập trung toàn diện trong chương trình Hyperspace và Accelerator Z. Đầu tiên thì chúng ta sẽ làm rõ một số điểm. Thứ nhất là Accelerator Z là một khung đầu tư mạo hiểm on-chain, đang hỗ trợ nhiều loại sản phẩm hoặc dịch vụ có liên quan đến việc mở rộng hệ sinh thái của Network of Momentum. Quỹ được đại diện bởi Zenon Fabric với hơn 700.000 Zenon và 7 triệu QSR, hơn 5 triệu USD với giá thị trường hiện tại. Được mở cho bất kỳ ai quan tâm và có khả năng mong muốn phát triển trên mạng lưới không mất phí, nhanh chóng, an toàn và phi tập trung của Network of Momentum. Thứ hai, chương trình Hyperspace đại diện cho sự ra đời của Accelerator Z, có trọng tâm vào các sáng kiến có tầm nhìn về một mạng tương thích chuỗi chéo. Hyperfund của chương trình Hyperspace sẽ được khấu trừ khỏi chương trình Orbital. Hyperfund sẽ trị giá 140.000 Zenon và 500.000 QSR, hơn 1 triệu USD theo giá thị trường hiện tại. Cái này thì Cá sẽ nêu chi tiết ở một bài review khác nhé. Thông tin cuối cùng, vào ngày 22 tháng 4, Bộ Xử lý Thanh toán Stripe sẽ sử dụng nền tảng mở rộng quy mô Ethereum Polygon
để cho phép khách hàng của thanh toán cho người bán, các freelancer, người sáng tạo nội dung, content creator và nhà cung cấp dịch vụ bằng tiền điện tử. Theo tuyên bố vào ngày 22 tháng 4, các khoản thanh toán ban đầu sẽ sử dụng stablecoin USDC có nguồn gốc từ mạng Polygon thông qua các ví có tương thích với Polygon. Twitter sẽ là công ty đầu tiên thử nghiệm tính năng này bằng cách cho phép trả thu nhập cho content creator bằng tiền điện tử trên các sản phẩm kiếm tiền của công ty như Ticketspaces và Superfollows. Điểm tin tuần thứ 3 của tháng 4 đến đây là kết thúc. Hy vọng các bạn đã có những thông tin bổ ích từ Cá Coi. Hãy like, subscribe kênh của Cá và bật chuông thông báo nhé. Bye bye!